Ala, lumabas. Saan gusto mo? Pagka lugar. Hindi kasi pabalik na. Alin na? Trong vòng 12 tiếng cuối cùng của tâm linh tại sân vua Festival Legend, quần thể văn hóa Wow. tọa lạc trên đỉnh Phan Năm mặt tụ khí Wow. của cả nước để Yo, hỗ trợ are you scared? cho hành trình chinh phục nóc nhà Ai đa bảo của bà quý Linh? du khách. Trên đường lên đỉnh Festival, quý khách sẽ đi qua Thanh Vân Đắc Lộ, Bích Vân Huyền Tự, Đài Gác Đại Hồng Trung, Đại Tượng Phật A Di Đà, Thác nước Chín Đồng, đường La Hán, Tượng Quan Thế Âm Bồ Tát, Miếu Sơn Thần và quần thể Kim Sơn Bảo Thắng Tự tọa lạc tại độ cao 3.100m là ngôi chùa lớn nhất Tây Bắc. Hiện nay, tại quần thể văn hóa tâm linh trên đỉnh Phan Xipang có viết giấy tờ Bình An. Sa Quý khách atin, có thể di chuyển đến các chùa tại ga Phan Xipang marami để tham sila. quan lễ chùa cầu Bình An cho gia đình và bạn bè. Xin chân thành cảm ơn quý khách. Chúc quý khách có những giây phút thực sự ý nghĩa khi chinh phục nóc nhà Đông Dương. Welcome to the spiritual and cultural pagodas at Sunworld Fansipan Legend. In Oriental Feng Shui, Fansipan is considered Vietnam's good layer of earth, so it's an important spiritual place for the nation of Vietnam. Here, you will discover spiritual and cultural pagodas that are a must sightsee on your journey to conquer the peak. On your journey, you will walk by Thang Van Dak Lo, Big Van Tien Tu Pagoda, Dai Hong Chung, a 9-story high waterfall, the Arhat Road, the Buddha statue, Som Tung Temple, Iyo. and Kim Sok Bao Tang Tu Pagoda. Look At a here. height of 3,100 meters above sea level, this is the largest pagoda in the northwest. Thank you. We wish you an unforgettable journey to conquer the roof of Indochina at Sunworld Fansipan Legend. Biggie. And now this rising. Chào mừng quý khách đến với khu du lịch Sun World Fansipan Legend, được mệnh danh là Vương quốc Hoa đỗ quyên của Việt Nam. Vườn quốc gia Hoàng Liên là địa danh hội tụ nhiều chủng loại đỗ quyên nhất Việt Nam với hơn 40 loài hoa đỗ quyên. Vào cuối xuân chớm hạ, các loài hoa đỗ quyên đều rực rỡ trên rừng Hoàng Liên với nhiều sắc màu khác nhau, đỏ, trắng, hồng, Orang mo din chắc yan, chắn di sẽ ba? làm say đắm du khách tham quan. Ngồi trên cabin cáp treo Lucas, từ trụ T3, du yung khách mga sẽ được ngắm parating phải rừng dito. đỗ quyên bốn Parang nhau, umiikot. bung nở tuyệt đẹp từ tháng Giêng cho đến hết tháng 6. Dalawa. Đến ga Phan Xipang, Alam mo dito quý na. khách sẽ được dạo bước trên con đường đỗ quyên với những vạt đỗ quyên nguyên sinh cổ thụ hàng trăm năm tuổi như đỗ quyên cành thô, đỗ quyên quang trụ được ban quản lý khu du lịch bảo tồn chăm sóc. Xin chân thành cảm ơn quý khách. Chúc quý khách có những giây phút thực sự ý nghĩa khi chinh phục nóc nhà Đông Dương. You should have this in Sagada. You forgot. Welcome to Sunworld Fansipan Legend. Huang Lian Sun National Park is also known as the Azalea Kingdom. Here, there are more than 40 species of azalea. From spring to summer, Baguio. the azalea is blossoming on Lian Sun Forest in various shades of Sa red, Baguio, malaking hill doon. and Mga houses. From the cable Lord. car, you can admire the azalea kingdom blossoming from Nakatakot din January yung to the pababa. end of June. On arriving at Fansipan Station, Are you you can okay? enjoy a peaceful walk through the azalea Doon forest sa with taas. 100-year-old Galing, azalea di ba? trees that are Oo. conserved and taken care of by Sunworld Fansipan Legend. Thank you. Hanggang We sa wish you an taas. unforgettable journey to conquer the roof of Indochina at Sunworld Fansipan Legend. There's water by you. Nag-enjoy naman yung maliit. Hindi nagre-reklamo. Akiyo. You will write again another one when you
go back here. Doon. You want to do this every day, Lucas? Yeah. Right here every day. Right here every time. Parang hindi naman pine tree yung trees nila. Hindi. Hindi. Pero pag dadalhin yung pine tree, baka invasive yun. Tapos naging ano sila kung nasusunog ang mundo. Hindi amoy pine tree eh. Ganang river. Eh kasi walang pine tree ba? Yan, pinakamataas siguro ng bundok. May isa pa. Mas mataas. Increment. Grabe, engineering works. And physics. May waterfalls, no? Una mo yung waterfalls. Rocks lang yun. Hindi binapagyo dito. Maulan lang, bulog. Wow. Bakit? Nakakaano yung pababa? May mga forest station sila dito. Nakita mo? Oo. Within these mountains, meron mga roof, small houses. I think parang ranger stations. Parang pababa na. Baka doon ulan ng ulan. Parang meron pa after that. Yeah, I think yung mountain pa sa pinakataas eh. Yung hindi nakita. Yung peak, oh. Yung above that na. Ilang minutes na tayo. Hindi natatakot si Kiyo, oh. He's enjoying it. Oh, nakikita niya yung ano. He likes flying. Parating na naman. Magkano ang bayad ng isang taon dito? Gumala na. Ay, nabayaran na. Oh. Nagyan ako ng may seat. Hindi ko lang binok with food. Grabe namang laki ng mga daan na ito. Ayoko i-hike. Mahaba pa. Yeah, above the clouds. Ay, hindi na makita.
Hindi na. Dito nga yan mo. Kunan mo yung isa o yung... Bakit dyan ang malamig? May boses. Dami phones. Hmm. Very excited, Lucas. May sabihin mo naman. Nag-freak out. Oh, ganun. The waterfalls, look down. There's waterfalls. Where's the waterfall? Down. Come here. Face front. Oh, there it is. Taas. Oh, shucks. Nag-change na ang pressure ng Ang ano yung time. You don't get scared. Yeah. Is this your favorite experience now? Yeah. Aklak-lak yung isa. Biglang may parating.